Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 66, cuộc chiến giữa Thạch Hạo và ba đại giáo ngoại vẫn đang diễn ra vô cùng gay cấn. Lúc này, từ trên không trung, Tần Lôn, Trương Lục cùng với Nguyệt Thiển tiên tử rất nhanh đã hướng phía hắn phát động công kích. Trên người Thạch Hạo xuất hiện từng con thiên long không ngừng lao về trước công kích hướng cường giả ba giáo, có một gợn sóng vô cùng kinh thiên đang dần dần khuếch tán ra xung quanh. Trong khoảnh khắc thiên long trên trời biến hóa thì bất kỳ ai cũng sẽ bị áp chế. Cũng ngay lúc đó, Trương Lục da rẻ màu vàng kim kia cũng di chuyển, hắn cứ như một vị kim cương Bồ Tát thi triển một quyền ấn kỳ dị có khí thế cực mạnh đánh về phía trước. Chỉ có mỗi Nguyệt Thiển tiên tử là chưa cử động, nhưng nàng lại kích hoạt một tòa trận pháp, phù văn cuồn cuộn như núi lửa phun trào, dấu ấn màu đỏ tươi từ trong hư không lan ra như muốn bao phủ lấy Thạch Hạo. Nhưng tất cả có vẻ hơi chậm, Thạch Hạo đứng sừng sững nơi đó, dị tượng kinh thế. Từ lâu, hắn đã bộc phát ra toàn bộ thực lực, thiên long vụt ngang trời, sau đó lao thẳng xuống kẻ thù. Pháp khí bị đánh trúng, lập tức vỡ vụn trong hư không, thiên long đã vỏ qua thì không gì không thể phá hủy. Tất cả sự việc xảy ra quá nhanh, chỉ trong tích tắc mà mấy chục người đã ngã xuống. Tần Lôn cùng Trương Lục lao tới, tay nắm quyền ấn, cũng đồng dạng là chí cương chí dương, sức mạnh thân thể khiến cả hư không run rẩy. Ầm một tiếng, trên tay Thạch Hạo xuất hiện một cây cỏ bắt đầu phản công, xoay qua chém thật mạnh về trước. Đây không chỉ là một luồng ánh kiếm mà còn để lộ ra một thế giới nhỏ bao phủ lại nơi đây, kéo theo giới lực như mưa phùn lất phất, làm toàn trường khiếp sợ. Trương Lục nhíu mày, trên mặt xuất hiện vẻ sầu khổ. Thời khắc này, hắn đã hoàn toàn cảm nhận được sự đáng sợ của Tiểu Thạch. Sau khi liên tục va chạm, Trương Lục bay ngược ra sau, toàn thân phát ra ánh vàng lấp lánh. Ở giữa không trung, Nguyệt Thiên tiên tử đã bày xong một trận pháp. Đây là sát trận cực hạn của thế gian, cũng chính là sát chiêu cuối cùng của bọn họ để thu phục Thạch Hạo. Nhưng mà, sự thật luôn trái ngược với suy đoán, thủ đoạn công kích được mọi người coi trọng nhất giờ phút này hoàn toàn vô hiệu. Mi tâm Thạch Hạo phát sáng, trong chớp mắt, trung tâm thiên cung nổ vang, hàng loạt cung điện đồng thời phát sáng. Nơi đây đã ngưng kết thành một thể với hắn, cùng nhau tiêu diệt phủ văn trong hư không kia, khiến trận pháp hoàn toàn bị phá hủy. Hư không rung động kịch liệt, Nguyệt Thiển tiên tử đã xuất thủ, vì trận pháp vô hiệu nên nàng nắm lấy bảo ấn, bàn tay trắng mịn như ngọc vung lên, phóng thẳng tới thiếu niên phía trước. Thạch Hạo nắm quyền ấn, thi triển pháp môn côn bằng, ánh sáng vàng cuồn cuộn, quyền pháp hai va chạm với nhau, làm trong hư không xuất hiện một luồng chớp vàng óng ánh chói mắt. Sau một phút, long khí hoàng đạo bùng phát, mấy chục con lao thẳng lên trời cao. Cảnh tượng này vô cùng khủng bố, cứ như thiên đế xuất hành. Long xà cùng khỏi, theo đó mở ra một con đường. Không biết phải ứng phó ra sao, Nguyệt Thiển tiên tử đành thi triển hết toàn bộ bảo thuật mà mình biết, triển khai bổ thiên thuật hết lần này tới lần khác, nhưng cuối cùng vẫn không thể thay đổi được cục diện. Kết quả, nàng bị tóm gọn, Thạch Hạo dùng ánh sáng phát ra từ nơi ngực giam giữ nàng rồi tóm vào trong tay. Sau đó, bắt đầu phong ấn và đánh thẳng vào trong thế giới của quý, không thể nào thoát ra được. Đây là một cuộc thay đổi mạnh mẽ đã định sẵn từ trước. Cuộc thay đổi này chắc chắn sẽ được ghi vào trong sử sách. Tiểu Thạch kế vị, đại sát tứ phương, truy kích cường giả ba giáo, chấn động cả thiên hạ. Thạch Hạo trở lại, cất bước vào trong hoàng cung, cảm nhận khí thế hùng hồn, xen lẫn vẻ tang thương của nơi đây. Trong quần thể cung điện cổ xưa này, rất dễ dàng thể cảm nhận được sức mạnh của hoàng đạo. Sau đó, hắn cùng Chiến Vương và một số thị vệ tiến vào một cánh cửa đá to lớn, nơi đó chính là bảo khố quốc gia. Khi vừa tiến vào, đập vào mắt của Thạch Hạo là 4 thanh pháp kiếm thần linh, khiến hắn không tự chủ được mà tiến lại gần quan sát. Thạch Hạo thán phục không thôi, cuối cùng nói: nếu cho 4 thanh thần kiếm này ở trước cửa hoàng cung, sau đó bố trí trận pháp siêu cấp tương đương với 4 thanh này thì hiệu quả sẽ hết sức kinh người. Dù bước ra khỏi nội khố, nhưng Thạch Hạo vẫn ngây ngất như trước. Vừa nãy có rất nhiều thứ tốt nên hắn đã lấy một cây chiến kích đặt trên lưng. Đây là pháp khí thần linh được một vị đại năng từ thượng cổ dựa theo cây kích thiên hoang do côn bằng chế tạo. Đến khi tiếng gọi của Chiến Vương chuyển tới bên tai thì Thạch Hạo mới khôi phục lại sự bình tĩnh. Sau đó, hắn cùng Chiến Vương cùng nhau đi đến Kinh Văn Lâu và Bảo Thuật Điện, nơi mà Thạch Hạo vẫn luôn ao ước đặt chân tới. Đến đây thì cũng hết tập 67 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.